Dạ em chào cô chú anh chị em đang xem kênh đặc sản quê tôi. Hôm nay em chia sẻ cách làm bánh bột lọc không cần gỏi lá chuối nhưng vẫn thơm mùi lá chuối. Để làm bánh bột lọc thì khâu nhồi bột rất là quan trọng. Hôm nay em sẽ chia sẻ cái bí quyết xử lý bột nếu lỡ như anh chị làm bột không đạt ha. Làm sao để bột không bị nhão, không bị chảy và mình nắn bột, nắn bánh nó cũng dễ dàng nữa. Và khi làm bánh ra thì bánh của mình khô ráo nè, không bị mềm, không bị cứng. Và khi mình hấp xong thì bánh không bị vỡ, không bị bể. Và cách làm như thế nào thì em mời cô chú anh chị cùng xem video của em ha. Để làm bánh bột lọc thì hôm nay em dùng là một gói bột năng 400g. Em dùng là bột năng Thái. Anh chị không có bột năng Thái thì anh chị làm bột năng khác cũng được ha. Em cho thêm vào đây nửa muỗng cà phê muối để cái bột bánh mình được đậm đà. Để pha bột thì 400g bột năng em sẽ dùng là 320ml nước sôi. Anh chị nhớ là bột năng mình phải dùng nước sôi mình pha ha. Mình cho từ từ nè. Mình pha bằng nước sôi thì nó hơi nóng. Anh chị đeo bao tay rồi cố gắng mình nhồi nhanh nhanh giùm em ha. Đối với cái bột năng thì nó rất là khó nhồi. Nếu như anh chị mà pha mà nước nó hơi nguội tí xíu á là nó sẽ bị chảy như vậy nè. Nó không có cái độ kết dính đó. Nó sẽ bị chảy. Thì em làm cho nó nhão nhão như vậy nè. Xong rồi em sẽ chỉ cho anh chị cái cách xử lý trường hợp mà anh chị làm mà bị nhão như vậy nè. Mình thử, mình thấy cái bột nó nhão nhưng mà mình cầm lên mình bẻ ra nó gãy nè. Nó gãy rất là dễ luôn nè. Như vậy tức là cái bột nó không có đạt. Cái bột nó còn sống đó, nó mới chảy đó. Cái này á, nếu mà như vậy á là bột nó hơi mềm nè. Nhưng mà nó đã lỡ nhão rồi, em cho thêm tí xíu nước nữa ha. Cái bột năng á rất là khó nhồi bột, mà nếu như chị em nào mà mới làm lần đầu á mà lỡ gặp trường hợp như vậy không biết xử lý sao thì em sẽ làm luôn cái cách này. Để lỡ chị em có gặp cái trường hợp như vậy á, thì mình có cách xử lý ha. Em cho hết cái phần bột nhão này vô trong cái chảo chống dính nè. Xong rồi em cho lên bếp. Em đảo với lửa thật là nhỏ. Anh chị nhớ là lửa thật nhỏ thôi ha. Rồi mình đảo liên tục nè. Bởi vì cái bột nó đặc á, cho nên là nó rất là dễ bị cháy á, cho nên chị phải để lửa thật nhỏ ha. Cái cách này là mình làm cho bột nó chín thêm tí nữa nè, nhưng mà bột nó phải nửa chín nửa sống để nó tạo độ kết dính và độ dẻo của cái bột ha. Mình bắt lên bếp tí xíu là mình thấy cái bột nó bắt đầu chín ở dưới đáy nè. Đó, đây anh chị xem nè, nó chín một tí xíu nè. Thì mình sẽ đảo lên nè. Mình đảo thêm tí xíu nữa là được rồi đó. Anh chị nhớ là lửa nhỏ xíu thôi ha. Đó, nó chín là nó bắt đầu nó kéo được cái sợi dẻo nó rồi nè. Rồi như vậy là mình tắt bếp được rồi nè. Đó, mình thấy nó đặc như vậy nè. Là mình tắt bếp được rồi, mình nhắc xuống khỏi bếp rồi mình nhồi tiếp ha. Lúc này cái bột mình nó còn nóng nè. Rồi như vậy mình đem ra ngoài thau. Mình cho ra thau để cho nó nguội, tại vì cái chảo nóng lắm rồi mình nhồi tiếp. Em nghĩ nó nóng lắm nhưng mà cũng không nóng lắm đâu. Cũng dễ nhồi lắm nè. Đó, mình nhồi cho nó mịn lại nữa là được. Hồi nãy anh chị thấy không, nó không đủ nóng là nó nhão nhẹt ha. Bây giờ mình làm nóng lên cái nó đặc lại rồi nè. Nó đặc nhưng mà nó đục,
Nó đục tức là nó nửa sống nửa chín đó. Bình thường ở nhà em làm ăn á, thì em chỉ pha bằng nước sôi thôi. Nhưng mà do quay á, chậm trễ cho nên là cái nước nó bị nguội á. Thì sẵn em chia sẻ luôn cái cách xử lý để lỡ chị em mà gặp cái trường hợp như vậy thì mình biết cách mình xử lý. Chứ nếu mà mình có cho thêm bột thì nó cũng cũng không có làm được, vì nó không có độ dẻo á. Đây anh chị xem nè, cái bột mình đó, mình đủ độ nóng là nó dẻo như vậy nè. Đó. Rồi mình nhồi đến khi cái bột nó mịn là được ha. Mình nhồi khoảng tầm 5 phút là được ha. Đây anh chị xem nè, cái bột của mình nè. Đó, mình nhồi xong hồi á, mình thấy nó mịn, nó dẻo như vậy nè. Đó. Ở đây là em làm bằng bao tay cho nên là nó cũng dễ làm. Nếu như anh chị nhồi bột bằng tay á, mà mình thấy nó dính ở dưới nè. Đó, mình dính như vậy nè. Thì không có sao hết, mình cho bột khô vô là nó hết rồi ha. Mình nấu bột khô là nó hết chín nè. Đây là bột năng khô đó. Để nó không có bị dính á. Đó. Như vậy là nó không có bị dính nữa ha. Rồi bây giờ mình sẽ đậy lại để không thôi bột nó khô. Trong thời gian này mình sẽ đi làm nhân. Thường mình làm nhân bánh bột lọc thì mình sẽ làm nhân tôm thịt. Hôm nay thì em không có làm nhân tôm thịt mà em chỉ làm hoàn toàn là nhân tôm. Và tôm em chọn là cái tôm mà nó hơi lớn tí xíu vậy nè. Tại vì là cái tôm này em sẽ bóc vỏ. Còn nếu như anh chị thích ăn cái vỏ thì mình chọn cái loại tôm thẻ nhỏ tí xíu ha. Để cái vỏ mình nó mềm hơn á. Phần tôm này thì em sẽ rửa sạch và bóc hết vỏ ha. Phần tôm sau khi bóc vỏ lấy chỉ lưng và rửa sạch xong thì em cắt đôi tôm ra như vậy nè. Bây giờ em sẽ đi ướp luôn ha. Em có chuẩn bị ở đây là một ít tỏi băm nhỏ và gốc hành. Hành lá thì em cắt cái gốc em để riêng và cái lá em để riêng để tí nữa mình làm mỡ hành. Em sẽ cho vào đây một ít gốc hành để em ướp tôm nè. Nửa muỗng cà phê tiêu. Nửa muỗng cà phê hạt nêm. Và 1/4 muỗng canh nước mắm. Tức là khoảng 2 muỗng cà phê nước mắm đó. Và em cho thêm khoảng 1 muỗng cà phê dầu mè thơm để cái nhân mình nó có cái mùi thơm đặc trưng á. Còn dầu màu điều thì lát nữa khi xào mình sẽ cho sau để cho cái phần nhân của mình nó có cái màu đẹp hơn ha. Phần gia vị thì anh chị nêm nếm theo khẩu vị gia đình mình ha. Trộn đều lên xong thì em để khoảng 10 phút cho tôm nó thấm rồi mình mới đi xào nhân. Tiếp theo mình sẽ cho dầu vào chảo để mình làm cái dầu hành nè. Mình cho một lượng hơi nhiều tí xíu. Dầu nóng thì em sẽ cho hành lá vào để em làm cái dầu hành. Rồi mình nhanh tay mình nhắc xuống luôn ha. Em cho dầu hành ra tô liền nè. Rồi bây giờ em sẽ lấy một ít dầu nè. Em cho trở lại chảo để em xào nhân. Em cho hết phần đầu hành và tỏi băm vào em phi thơm nè. Khi mình thấy hành tỏi có mùi thơm rồi nè thì mình sẽ cho tôm vào. Mình đảo cho tôm nó chín săn lại hết. Rồi cho thêm một tí xíu dầu màu điều để cho cái tôm mình nó có cái màu đẹp ha. Mình xào cho nhân chín và khô ráo như vậy là được rồi nè. Khi nhân chín thì anh chị nêm nếm lại cho vừa với khẩu vị gia đình mình ha. Để tạo hình bánh thì cái món bánh này mình cũng không có cần cán bột gì cho nó rắc rối đâu ha. Mình sẽ lấy một ít bột như vậy nè.
Một cái viên bột nó khoảng lớn hơn ngón tay cái mình một tí xíu là vừa rồi ha, bằng 2 ngón tay cái của em nè. Đó. Rồi mình vò sẵn vài viên như vậy nè, hoặc là nếu 2 người làm á, thì một người làm một người vò để cho nó đều cái bánh á. Rồi xong mình ép lại, mình ép cho nó dẹp dẹp ra. Mình nắn cho xung quanh nó mỏng lại chút xíu. Cho nhân vào. Rồi mình díp 2 cái mí lại. Rồi như vậy là mình thành một cái bánh rồi nè. Trong cái sừng hấp bánh thì em có chuẩn bị mấy miếng lá chuối nè, để mình hấp bánh cho nó thơm á. Thay vì là mình gói bánh thì nó mất công quá, thì em lót bằng cái lá chuối như vậy để em hấp bánh thì nó vẫn thơm mùi lá chuối mà mình không cần phải gói ha. Và em xé từng miếng như này nè, để mình chừa những cái lỗ thông hơi để nó có cái hơi nước nó lên, nó làm chín bánh ha. Và lá chuối thì mình cũng rửa sạch lau khô, và em có thoa một lớp dầu nè để cho nó không có bị dính bánh đó. Mình xếp bánh đó, mình chừa một cái khoảng trống như vậy nè, tại vì khi mà mình hấp bánh nó sẽ nở ra nữa đó. Mình nấu nước sôi để hấp bánh nè, nước sôi thì mình cho bánh lên hấp luôn. Và thời gian hấp cái bánh này là 7 phút ha. Thời gian này sẽ tính từ lúc nước sôi. Khi hấp bánh anh chị nhớ dùng cái khăn sạch mình quấn lên cái nắp để không thôi cái hơi nước nó nhịu xuống làm nhão bánh của mình ha. Bánh lúc mà mình mới hấp, mình mới dở ra là bánh nó còn hơi đục. Mình dở hẳn ra hoặc là mình lấy xuống nó nguội tí xíu là bánh nó sẽ trong lại liền ha. Đây anh chị xem nè, em vừa nhắc xuống chưa kịp nguội nữa là nó đã trong veo rồi nè. Cho nên anh chị thấy khi mà mình mở nắp ra mình thấy nó đục á, là đừng có nghĩ là nó chưa chín rồi mình để lâu quá là nó sẽ không có ngon ha. Nó sẽ nở bánh á. Mình hấp khoảng 7 phút là bánh nó đã chín rồi. Bây giờ em sẽ dùng cái dầu hành nè, em thoa lên trên mặt bánh để mình lấy ra nó không có bị dính á. Vậy để lấy bánh ra em cũng thoa cái dầu hành luôn ha. Bánh lấy ra rất là dễ luôn nè. Công thức pha nước mắm ăn bánh bột lọc của em là 1 đường, 1 mắm, 1 nước cốt chanh và 3 nước. Em cho 1 muỗng canh đường nè. Và 3 muỗng nước nóng trước để cho đường tan. Mình khuấy cho đường tan nè. 1 muỗng nước mắm. Và 1 muỗng nước cốt chanh. Và cuối cùng là mình sẽ cho ớt sắc vào nè. Và đây là thành phẩm bánh bột lọc hấp. Để làm chín bánh thì mình có thể luộc hoặc là hấp. Nhưng mà em thích cái cách hấp này hơn. Thứ nhất là mình không cần phải gói mà vẫn thơm mùi lá chuối. Thứ hai là cái hình dạng bánh nó rất là khô ráo và nó không có bị
nhão, nó không có bị mềm á. Nè anh chị xem nè, đó. Và mình bánh rất là trong nè, không bị vỡ, không bị bể. Mình thấy nó trong, mình thấy cả con tôm bên trong luôn nè, rất là rõ ràng cái hình dáng nè. Đây. Cái nào cũng còn nguyên hết á, không vỡ, không bể gì hết, nhưng mà bánh rất là nhìn rất là đẹp, rất là nguyên cái nè. Mình làm xong thì mình sẽ quét một lớp dầu hành, hay còn gọi là mỡ hành đó, để cho nó thơm cái bánh và cái bánh mình nó mướt hơn và nó không bị dính nữa. Mình cho thêm ít hành phi cho thơm ha. Hành phi này em phi hôm nay là khoảng 10 ngày rồi nè, nhưng mà hành phi rất là giòn. Cái hành phi này em làm bữa nay là khoảng 10 ngày rồi nè, nhưng mà nó vẫn giòn và khô ráo ha. Em có làm video chia sẻ cách làm hành phi không cần phơi nắng mà vẫn giòn lâu, thì em sẽ để đường link bên dưới, nếu anh chị em nào quan tâm thì vào xem ha. Rồi bây giờ em sẽ ăn thử một miếng để nêu cảm nhận cho anh chị nghe ha. Đây cái bánh của mình nè, nó trong veo nè, ngon ghê chưa. Mà cái hình dáng của nó cũng đẹp nữa, nó còn nguyên hà, nó không có bị nhão, không bị gì hết á. Mình sẽ ăn cùng với nước mắm chua chua cay cay ngọt ngọt nè. Phần vỏ bánh thì dai giòn sừng sực, đặc biệt là mình cắn vô cái phần nhân bên trong á, nó rất là ngon. Tại vì mình làm cái tôm lớn á, thì mình cắn vô nó trúng cái miếng tôm á, thì mình ăn nó sẽ ngon hơn. Và cái nhân của mình làm nó rất là vừa ăn, nó không có mặn, nó vừa ăn và nó thơm lắm. Nó thơm mùi hành, nó thơm hành phi, và nó đặc biệt là nó thơm cái mùi dầu mè đó. Nếu mà anh chị làm nhân á, anh chị cho tí xíu dầu mè vô nó thơm lắm. Chắc chắn là cái món này các bé sẽ rất là thích ăn, bởi vì khi mà mình bóc vỏ hết á, mình ăn nó không có bị sạm cái vỏ tôm nè. Nói chung là ngon lắm. Dạ rồi, em cảm ơn anh chị đã xem video của em. Nếu thích video thì nhớ tặng cho em một like và một nút đăng ký kênh, và nhớ chia sẻ cho bạn bè và người thân mình cùng xem cho vui ha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.